vừa trị bệnh xong cho bệnh nhân ở tại nhà chị Hum ở Phong Điền, thì hội thiện nguyện phố Nam Việt ngồi uống nước giải lao. Đây thầy phố nè. Chào mọi người nha. Thầy đố các đệ tử nè, 7 với 3 là mấy? 7 3 10. 7 3 mấy? 7 3 10. 7 với 3 là 73. 7 với 3 là 73. Phải chừng nào nói 7 cộng 3 thì bằng 10, còn này 7 với 3 là 73. Không cộng đồng mạng cả nhà. 73 là 73. Đúng. Rồi tôm gì ngon nhất? Tôm gì? Tôm gì ngon nhất? Tôm hùm. Tôm sông. Tôm gì? Tôm sông. Tôm gì? Chật lắc luôn, tôm tư. Tôm tư. Là ngon nhất. Cả nhà tôm tư.